Hello bạn channel của mình là Phúc Trinh Đá Gaming đây, và hôm nay mình và em mình sẽ chơi một lắp Lego con quay để thi đấu nha. Khi nào đó xong mình sẽ mình quay tiếp tục thôi. Đây chính là con quay của mình. Ok, mình cũng cuối cùng tụi mình cũng lắp xong đấy. Mình sẽ review xem con quay của em mình đó. Đẹp ngầu phết đấy chứ. Còn con quay của mình đây hơi xấu xí một chút. Chết rất mạnh rồi. Ok, chuẩn bị bắt đầu chiến đấu tiếp mình đây. Round 1 bắt đầu. 1, 2, 3, let's go. Yeah, mình win. Round 2 1, 2, 3. Ô, 1, 2. Ô, dân. Lao 2 ra 2. Đây. Ô, màu đen 1 3. Ok, mình không bị rớt mạnh gì nên mình đã 1-0. Cái gì 2-0 mới là quyết định. Round 3 chung kết cuối cùng. 1, 1, 2, 3, let's go. 2 lại 2 1, 2, 3. Mình lại thua rồi anh em ơi. 2 trận đầu mình thắng rồi mình thua rồi. Mình thua quá, ức quá các bạn ơi. Ok, mình sẽ dừng clip. Nếu các bạn thích video này đừng quên cho mình một like, một share và một subscribe nhé. Bye bye mọi người. Nếu các bạn thấy cọp được biệt danh là gao cọp, nếu các bạn thích gao cọp thì đừng quên cho mình like, comment với lại nhấn like thường xuyên nhé.